cảm ơn ban tổ chức. Xin phép các anh chị đại biểu và xin chào bà con dân tộc Cống, xã Nậm Bản, xã Nậm Kè. Chúc cho lễ hội Tết Hoa của dân tộc Cống một năm mới mạnh khỏe, vui vẻ, hạnh phúc và thành công. Tôi sẽ xin hát một số bài. Tôi hát một số bài dân tộc Cống, dân tộc Hà Nhì và một số dân tộc khác nữa. Xin có vui lễ hội Tết Hoa, tôi xin hát bài Ngày Vui Nhớ Bác, dân ca dân tộc Cống. Chỉ bà tô phu nói yo nhị du la ya
à hồ cha phu nô yo nhị tu la u ta li phu nô yo nhị tu la ma phu thu la phu nô yo mô la ya nga nô nhị tu la ya nga nô nhị tu la ya ma mô nô nhị tu la ya si ba to phu nô yo nhị tu la ya nghe như trời nói như hồi xưa ở trong